Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước ở ngoài biển Đông. Núi cao biển rộng mênh mông, Củ Lao chín chữ ghi lòng con ơi. Bài ca Giao Chiên luôn gợi cho tôi những cảm xúc sâu lắng về công cha, nghĩa mẹ. Với âm hưởng ngọt ngào của thể thơ lục bát, bài ca Giao làm tôi nhớ đến những lời du thân thương thuở nào, những hình ảnh so sánh quen thuộc như núi ngất trời và nước ở ngoài biển Đông, giúp tôi hình dung về công lao không thể nào đong đếm được của những đấng sinh thành. Đúng vậy, làm sao ta có thể kể hết những khó khăn, gian khổ mà cha mẹ đã phải trải qua để nuôi dưỡng chúng ta nên người. Câu cuối, Củ Lao chín chữ ghi lòng con ơi, là lời dặn dò chân thành, tha thiết và cũng là lời dạy của người xưa về bổn phận làm con. Làm con là phải khắc ghi những công ơn trời biển ấy. Những câu ca dao về tình cha, nghĩa mẹ như vậy đã nuôi dưỡng tâm hồn tôi từ thơ bé, giúp tôi thấm thía được những yêu thương mà mình nhận được trong đời.